Dưa chuột đáp án D. Câu 2 rút phiếu số nhé. Bòn hô phiêu là phiếu số, bốp tà là rút nhổ. Mình sẽ chọn 1 nhé. Bòn hô phiêu rân, bốp cùi sưng mì đà, rút phiếu số. Câu 2 là đặt phiếu số. Câu 3 là rút chứng minh thư. 4 là đặt chứng minh thư. Câu 3, chim là hành lý, xúc xô là chỗ ở, thì niêm phum là đồ lưu niệm, thì cha phiêu là vé tàu hỏa. Đi với đáp án B nhé. Du lịch, thứ liên quan. Yori là nấu ăn, quần tông là thể thao, giao thông là giao thông. Câu 4, bí sất han mà đơn là từ đồng nghĩa với từ sau đây là gì? Giúp ơn tha tả là nhận lương. Tha tả ở đây bằng nghĩa với từ mạt tả, đúng không? Nhận lương. Đó là C nhé. Can tả là đực này, vọt tả là đi bộ này, non tả là phơi. Câu 5, cho nên là tôi nhá, chủ đô là thường, ế so là ở, trang hơn bôm thì tả là xe đi chợ đúng không? Tôi thường đi chợ ở đâu đấy? 과일과 채소가 아주 신선하고 마트보다 가격도 싸서 좋습니다. Hoa quả và rau thì nó rất là tươi mới và giá cả rẻ hơn so với siêu thị. Thì câu này mình sẽ chọn là tôi thường đi chợ ở chợ đúng không? Tôi thường đi chợ ở chợ nhé. Đàn ba Sicha chợ. 1 phần đen là ngân hàng. 2 so cho là hiệu sách. 3 Sicha là chợ. 4 xích tang là nhà hàng. Câu số 6 nhá. 휴가철에는 여행하는 사람들이 많아서 vào kỳ nghỉ vì rất nhiều người đi du lịch nên bằng ơn 구하기 đúng không? Cái việc tìm phòng khó. 그래서 vì thế tôi chúng ta nên thì ác đặt mí đi trước, xúc xô là chỗ ở nhá. Và xuất phát. Thì câu này sẽ chọn là 구하기 đúng không? Việc tìm phòng khó. Việc tìm phòng khó nhé. Bố kỳ là việc xem phòng này, tà kỳ là lau phòng này, nano là chia sẻ phòng. Và 구하기 là tìm phòng. Mình chọn tìm phòng nhé. Câu 7. Câu 7 là điển từ này. Vấn đề nghề so là ở ngân hàng. Thông trang ơn màn tưng cô sĩ phương miên. Nếu muốn làm thông trang là số ngân hàng ở ngân hàng ấy thì phải khá chi cô là mang theo xin luôn chương là chứng minh thư đến ngân hàng, thì phải mang chứng minh thư trực tiếp đến ngân hàng nhé. Trích chót trực tiếp. Alo là riêng nhau đúng không? Cá cơm là thỉnh thoảng và mì đi là trước. Phải mang trực tiếp chứng minh thư đến ngân hàng nhé. Nếu người khác đi sai là thì không thể làm được sổ ngân hàng. Thì câu này mình sẽ chọn đáp án B. Câu 8 này. 주말에는 vào cuối tuần bố thông là bình thường. Khi xúc xài so 청소하거나 텔레비전은 보면서 씁니다. Vào cuối tuần ý, thì tôi vừa dọn dẹp ở ký túc xá hoặc là xem tivi vừa nghỉ ngơi. 그러나 tuy nhiên 가끔 친구는 뭐뭐 시내에 간 때도 있습니다. Tuy nhiên thì cũng có những khi mà tôi đi vào trong nội thành gì đó bạn bè thỉnh thoảng. Chu là cho nhá, ro là để. Tôi đi vào trong nội thành để gặp bạn bè đúng không? Con này chọn là manaro nhé. Để gặp bạn bè. Choteharo là để mời. Yaksok là để hẹn hò. Câu 8 nhé. Biểu thị này nghĩa là gì? Đây là cấm. Cấm đi vào đúng không? Một là nếu rửa tay là không được này. Câu 2 là nếu lại gần là không được này. Câu 3 là nếu ngồi ở chỗ là không được. Câu 4 là nếu đi vào trong là không được. Câu này mình sẽ chọn là D nhé. Nếu đi vào trong là không được. Câu 10. Sơ yếu lịch này. Câu ngày sinh của người này là khi nào?
Ngày sinh thì mình sẽ tìm dòng sinh niên uốn in này, 1917 tháng 5 ngày 25 đúng không? Ngày sinh là 25 tháng 5. Này ố uôn nhá, ý ship ố y đi mì đàn. Đáp án 4. Bộ là ý đắc so xây với lịch. Càng xưng hô là tên riêng. Pan mèo là ngành bán hàng. Chọn C nhá. Câu 11 này, Uri mặt thư là siêu thị chúng tôi, ý chọn ane là hướng dẫn chuyển nhà nhé. Ngày tháng 6 từ tháng 6 ngày 5 Uri mặt thư ca siêu thị chúng tôi Seroke si chắc Kamita thì sẽ bắt đầu mới địa điểm mới đấy. Vị trí là vị trí ở tầng 1 cửa hàng mặt thư chung cư đấy. Tầng 1 chung cư Ổ Song nhé. Chuẩn bị cho chuyển nhà thì ngày mùng 3 và 1 tháng 6 thì cửa hàng chúng tôi nghỉ trong vòng ý thân 2 ngày nhé. Chữ này là sai, chữ này nó là ý thân đấy. 2 ngày. Câu 1 là chuyển cửa hàng đến tầng 2. Sai nhá, chuyển đến tầng 1 đúng không? In trưng không phải là ý trưng. Câu 2 là đóng cửa vào ngày chuyển nhà. Đúng không? Đóng cửa vào ngày sau chuyển nhà, sai nhé. Vào ngày chuyển nhà thì chúng ta đóng cửa, còn đâu sau chuyển nhà tức là ngày mùng 5 đúng không? Ngày mùng 5 tháng 6 tức là chuyển nhà xong rồi. Chuyển nhà 3 4 và sau khi chuyển nhà là mùng 5 thì sẽ bắt đầu mở cửa rồi. Câu 3 là sang 아파트 상가에서 다른 곳으로 옮깁니다 là cái cửa hàng ở tức là chung cư đấy, của xong thì chuyển sang cái nơi khác. Sai nhá. Chuyển đến cái địa điểm đó là ở chung cư đấy. Câu 4 là Yuan Samide vào ngày 3 tháng 6 thì không thể sử dụng siêu thị. Đúng rồi, ngày 3 và ngày 4 tháng 6 thì mình sẽ không dùng được siêu thị nhé, tại vì là người ta đóng cửa để chuyển nhà mà. Chọn D nhé. Câu 12 mặt đơn cọt này, câu đúng là gì? Lý do hài lòng nơi làm việc hiện tại. Nhất là đồng nghiệp công ty tốt, thứ hai là công việc phù hợp với tính cách này, câu 3 lương nhiều, 4 là nghỉ nhiều. Câu 1 là vì kỳ nghỉ nhiều trên trọc ít nhất 15% ít nhất, đúng rồi, đáp án A nhé. Câu 2 là vì đồng nghiệp là bà Nisan trên một nửa, không có cái nào trên một nửa cả nhé. Câu 3 là vì nhiều lương thì là nhiều thứ hai. Nhiều lương, nhiều thứ hai sai nhé. Phù hợp tính cách là nhiều thứ hai này. Câu 4 là vì phù hợp với tính cách nên là trên mang nhiều nhất. Sai nhé. Cái nhiều nhất đó là đồng nghiệp đúng không? Câu này mình sẽ chọn đáp án A nhé. Câu 13 này. 최근 우리 공장에 멘팅기가 새로 들어왔습니다. 최근 là gần đây nhé. 우리 공장에 ở công xưởng chúng tôi, 멘팅기가 là cái máy đóng gói nó đã mới về đúng không? Gần đây ở công xưởng chúng tôi đã nhập mới cái máy đóng gói. Cô Trang chào các bên Hante khi làm công việc đóng gói. 멘팅기는 사용하니까 vì sử dụng cái máy đóng gói nên là Saraman là nhiều người hay là Chakopi Kantan công việc đơn giản. Còn máy đóng gói thì con người nó sẽ không nhiều lên đúng không? Còn máy móc rồi thì con người sẽ ít đi, không cần phải sử dụng nhân lực. Đấy. Thì công việc đơn giản. Câu này chọn là 3 4 nha, công việc đơn giản và ngữ pháp thì mình sẽ chọn Chiman hoặc là so. Khi đóng gói đặt hàng hóa vì sử dụng máy đóng gói, công việc đơn giản hơn. Jacob Soto là tốc độ công việc cũng nhanh hơn nhiều. Thì hai vế này nó không phải là hai vế đối lập nhau, mình không chọn Chiman được, mình phải chọn là Kantan hay cho so đúng không? Vì sử dụng máy đóng gói đấy, nên là công việc trở nên đơn giản hơn nên tốc độ công việc cũng nhanh hơn. D nhá. Cấu trúc tính từ Chireao he Chita là trở thành trở nên. Ví dụ như là Katan he Chita thì là trở nên đơn giản hơn, hay là Pala Chita là trở lên nhanh hơn. Câu 14 nhá. Thuin Sika Jacob Trang trong Common Kukumi Han Tóc Bunne nhờ có sự kiểm tra cẩn thận nơi làm việc của Tuấn nên là Jacobi công việc Chan Chín Heng Tuyên Tuyosmita.
nên là công việc tiến hành rất là tốt. 그래서 vì thế 이번에 lần này 우수사원 유독 모모, lần này thì anh ấy đã gì đó nhân viên ưu tú. Pop là được tuyển chọn nhé. Ống ghi là vận chuyển. Thì tuyển chọn nhân viên ưu tú đúng không? Mình sẽ chọn là pop nhé. Rút nhiều tuyển chọn đấy. Đâu ống ghi là vận chuyển. Mình không chọn nhé. Còn đâu câu 1 là 뽑히게 되었습니다 là được tuyển chọn thành nhân viên ưu tú đấy. Và câu 4 thì là đã từng là nhân viên ưu tú. Ở đây là nó có cái từ chỉ thời gian đây là 이번에 đấy, lần này đúng không? Lần này thì được trở thành nhân viên ưu tú nhá. Câu này chọn 1. Không phải là đã từng thì quá khứ được. 15. Câu chuyện trên nói về cái gì đúng không? 이번 주말에 và cuối tuần này 제주도에 다녀오려고 합니다. tôi định đi đảo Jeju. 오는 여행사에서 비행기 표를 사고 hôm nay thì tôi định mua vé bay này ở công ty du lịch và đặt trước chỗ ở, đã đặt trước chỗ ở. 저녁에는 vào buổi tối 미리 짐을 싸둔 겁니다. Tôi sẽ đóng gói sẵn hành lý. Câu 1 là địa điểm du lịch, câu 2 là chuẩn bị du lịch, câu 3 là bill là chi phí du lịch và câu 4 là thời hạn du lịch. Câu này chọn ăn B nhá, chuẩn bị du lịch đúng không? Đặt trước nhà hàng này, đặt trước chỗ ở này, mua vé bay này, đóng gói hành lý trước. 16. 외국인 근로자는 입국 전에 người lao động nước ngoài trước khi nhập cảnh 근로 계약은 체결한 사업장에서 일을 해야 합니다. Thì phải làm công việc là ký kết đúng không? Trước khi nhập cảnh, người lao động nước ngoài nhập cảnh vào Hàn Quốc thì mình phải ký kết hợp đồng này, rồi phải làm công việc, phải làm việc ở nơi làm việc mà được ký kết trong hợp đồng. 그러나 tuy nhiên 사업장 사정으로 폐업이 되었거나 tuy nhiên rằng là nơi làm việc ấy, cái tình hình nơi làm việc mà bị 폐업 là đóng cửa phá sản đấy. 사업주가 ông chủ ấy 근로계약서의 근로 조건은 지키지 않은 경우에는 ở trường hợp mà ông chủ ông ấy không tuân thủ theo cái điều kiện lao động ở trong hợp đồng ấy thì có thể thay đổi nơi làm việc. Câu 1 là 조건 là điều kiện thay đổi nơi làm việc. Thứ hai là quy định làm việc nơi làm việc. Câu 3 là thời kỳ ký kết hợp đồng. Câu 4 là phương pháp gia hạn hợp đồng lao động. Cái câu này chọn là điều kiện thay đổi nơi làm việc đúng không? Thứ nhất là khi mà công ty đóng cửa đấy, phá sản, hoặc là trường hợp mà ông chủ ông ấy không thể nào đáp ứng đủ cái điều kiện lao động cho lao động thì khi đó thì mình có thể thay đổi làm việc được. Chọn A nhé. 17. 같은 것. 같은 것 nhé. Câu giống là gì? 한국 사람들은 người Hàn Quốc 전통적으로 좌식 생활을 했습니다. Người Hàn Quốc thì đã sinh hoạt ngồi sàn từ truyền thống. 의자나 침대가 아닌 방바닥에 앉거나 방바닥에 이불을 깔고 잠을 잤습니다. Ờ, người ta trải 이불 là thảm này trên sàn nhà hoặc là ngồi trên sàn nhà, không cần giường hoặc là ghế rồi nằm ngủ và nằm cụ này. 그래서 vì thế 요즘도 là dạng này nhé. 집 안에서 ở trong nhà. 신발은 신지 않고 người ta không xỏ giày dép này. 생활하는 사람들이 대부분입니다. Đại đa số mọi người sẽ sinh hoạt ngồi trên sinh hoạt mà không xỏ giày dép trong nhà. 이런 전통 때문에 vì truyền thống như vậy, 한국에는 신발은 벗고 들어가 바닥에 앉아서 식당도 있습니다. Vì truyền thống như vậy nên là cũng có những cái nhà hàng mà người ta sẽ cởi giày dép ra này rồi đi vào ăn uống. Câu 1 là người Hàn Quốc thì luôn luôn ngồi ghế. Sai nhá. Ăn nhìn này, không ngồi ghế ngồi giường, không ngồi ghế nằm giường đúng không? Câu 2 là ở Hàn Quốc thì sử dụng giường từ xa xưa, từ trước đây rồi. Sai nhá. Mới đây đúng không? Mới đây mới sử dụng, dạo này thì mới ngày xưa thì không sử dụng giường với cả ghế, ngồi trên sàn và ngồi trên thảm.
nhé. Câu 3 là tất cả những nhà hàng ở Hàn Quốc thì xỏ giày dép và đi vào. Sai nhá. Xích tăng tô tức là có nhà hàng có nhà hàng không. Câu 4 là 많은 한국 사람들이 집안에서 신발을 신지 않습니다. Rất là nhiều người ở Hàn Quốc thì ở trong nhà không xỏ giày. Đúng rồi. Đại đa số thì sẽ không xỏ giày đúng không? Và sinh hoạt ở nhà nhé. Câu này. Câu này chính là cái câu trả lời câu số 4 đấy. 18. Câu này là cách giải quyết bất đồng đúng không? Nội dung đã học. Nếu muốn sống tốt với đồng nghiệp công ty thì đầu tiên thì mình phải biết được cái việc khác nhau giữa suy nghĩ của đồng nghiệp và bản thân mình. Toan là ngoài ra thì mình phải nghe kỹ câu chuyện, không nghe kỹ câu chuyện của đồng nghiệp và phải nói chuyện tích cực về suy nghĩ của bản thân mình này. Lời nhờ vả của đồng nghiệp thì nếu chúng ta giúp được từ đó nếu giúp được, nếu nghe được thì tốt, nhưng mà nếu không được ấy, 상황은 솔직하게 이야기하고 부드럽게 거절하는 게 좋습니다. Nhưng mà nếu không được thì chúng ta nên nói chuyện thành thật đúng không, nói chuyện thật lòng và từ chối nhẹ nhàng thôi. Câu 1 là lời nhờ vả của đồng nghiệp thì chúng ta không được từ chối, sai nhé. Có được từ chối nhưng mà mình từ chối nhẹ nhàng thôi đúng không, không mất lòng nhau. Câu 2 là nếu nói tích cực tình hình của bản thân mình là không được, sai nhé. Được nói ra đúng không, mình nên nói ra tình hình của bản thân mình. Câu 3 là suy nghĩ, phải nhận định đồng nghiệp khác với suy nghĩ của mình. Đúng rồi, câu này chọn AC nhá, phải nhận định rằng là suy nghĩ của mỗi người là khác nhau đúng không. Đây, phải biết được là khác nhau giữa suy nghĩ của bản thân mình và đồng nghiệp. Đây chính là cái câu trả lời đúng nhá. Đấy. Và câu 4 là phải đừng có nói chuyện với đồng nghiệp khác đúng không? Suy nghĩ của mình thì đừng có nói chuyện với đồng nghiệp khác, sai. Được đúng không? Được chia sẻ câu chuyện. 19 nhá. Đây là loại nước bẩn. Bỏ đi chi là bỏ đi sau khi sử dụng ở trong gia đình, chuồng trại, nông trại và công xưởng. Đây là phê su nhá. Nước thải. Su là âm thanh, miếng trên là mùi, vốn nhiều là phân chuồng. 20 là tài liệu đăng ký ghi thời gian lý do khi định nghỉ, không đi làm vào ngày làm việc. Như ca xin đăng so nhé, đơn đăng ký nghỉ. Câu 1 là Clo kế ác là hợp đồng lao động. Câu 3 là Parkin so cái đơn xin việc nhé. Và câu 4 thì là đơn khai báo nhập cảnh. (21번) 문제입니다. 주소 다시 들으십시오. 주소 Lần 1. 22번 문제입니다. 공장 안에 있어요. 다시 들으십시오. 공장 안에 있어요. 23번 문제입니다. 공항 다시 들으십시오. 공항 Công hang sân bay nhé. Đáp án B. 24번 낚시 다시 들으십시오. 낚시 Nhạc si câu cá, đáp án A. 25번 이것은 무엇입니까? 1번, 식품입니다. 2번, 공구입니다. 3번, 전자제품입니다. 4번, 섬유 제품입니다. 다시
들으십시오. 이것은 무엇입니까? 1번, 식품입니다. 2번, 공구입니다. Thực phẩm 3번, công cụ à? 전자제품입니다. 4번, 섬유 제품입니다. Sản phẩm dệt may. Cái này chọn A đến C nhá, sản phẩm điện tử. 26번, 이곳은 어디입니까? 1번, 식당입니다. 2번, 휴게실입니다. 3번, 샤워실입니다. 4번, 세탁실입니다. 다시 들으십시오. 이곳은 어디입니까? 1번, Ở đây là ở đâu? 식당입니다. Nhà ăn, 2번, 휴게실입니다. phòng nghỉ, 3번, 샤워실입니다. phòng tắm. 4번, 세탁실입니다. Xin phòng giặt đồ. Làm đây nhá. Giặt đồ. 27번, 이 사람은 지금 무엇을 하고 있습니까? 1번, 나사를 풀고 있습니다. 2번, 용접을 하고 있습니다. 3번, 삽질을 하고 있습니다. 4번, 전선을 자르고 있습니다. 다시 들으십시오. 이 사람은 지금 무엇을 하고 있습니까? Người này bây giờ đang làm 1번, gì? 나사를 풀고 있습니다. 2번, Đang viết viết. 용접을 하고 있습니다. Đang hàn. 3번, 삽질을 하고 있습니다. 4번, 전선을 자르고 있습니다. Cắt dây thép. Chọn D nhá. 28번. 반바지는 얼마나 있습니까? 1. 3통 있습니다. 2. 3벌 있습니다. 3. 5벌 있습니다. 4. 5통 있습니다. 다시 들으십시오. 1. 3통 있습니다. 2. C thông là 3 thùng. 3벌 있습니다. 3 cái quần, đúng rồi. 3. 5벌 있습니다. 5 cái quần. 4. 5통 있습니다. 5 thùng. Chọn B nhá. (29번) 소방서는 어디에 있습니까? 1. 우체국 안에 있습니다. 2. 은행 맞은편에 있습니다. 3. 경찰서 위층에 있습니다. 4. 병원과 은행 사이에 있습니다. 다시 들으십시오. 소방서는 어디에 있습니까? 1. Sở cứu hỏa có ở 우체국 안에 있습니다. trong bưu điện. 2. 은행 맞은편에 있습니다. Đối diện với ngân 3. hàng. Sai nhá.
경찰서 위층에 있습니다. tầng trên của sở cảnh sát. 4. 병원과 은행 사이에 있습니다. Ở giữa bệnh viện và sở cứu hỏa. Là ở giữa bệnh viện và ngân hàng, đúng không? Câu này sẽ chọn là đáp án D được nhé. 30. 30번. 이쪽으로 앉으세요. 어디가 아파서 오셨어요? 1번, 입원을 하려던 참이에요. 2번, 어지럽고 속이 안 좋아요. 3번, 처방전이 없으면 약을 살 수 없어요. 4번, 두통약을 가지고 올 테니까 기다리세요. 다시 들으십시오. 이쪽으로 앉으세요. 어디가 아파서 오셨어요? 1번, 입원을 하려던 참이에요. 2번, 어지럽고 속이 안 좋아요. 3번, 처방전이 없으면 약을 살 수 없어요. 4번, 두통약을 가지고 올 테니까 기다리세요. 삼십번. 이쪽으로 앉으세요. 어디가 아파서 오셨어요? 이쪽으로 앉으세요 là bạn hãy ngồi ở đây đi. 어디가 아파서 오셨어요? Bạn đau ở đâu mà đến đây vậy? Câu 1 là tôi định nhập viện nhé. 이번은 하루 던 참이에요. Định nhập viện này. Câu 2 là 어지럽고 속이 안 좋아요. Tôi chóng mặt và cơ thể không ổn. Đúng rồi, đáp án 2 được nhá. Câu 3 là nếu không có đơn thuốc thì không thể mua thuốc. Và câu 4 là vì mang theo thuốc đau đầu nên hãy đợi. Chắc là mang theo thuốc đau đầu nên bạn hãy đợi nhé. Chọn đáp án B nhé. Bạn đến đây, bạn đau ở đâu mà đến đây vậy? Tôi bị chóng mặt và cơ thể không ổn lắm. 저기 가서 철근 절단기 좀 가지고 와. 1번, 절단기가 어디에 있어요? 2번, 네, 공구함에 넣어둘게요. 3번, 이렇게 철근을 자르면 돼요? 4번, 그리고 용접봉도 가져오세요. 다시 들으십시오. 저기 가서 철근 절단기 좀 가지고 와. 1번, 절단기가 어디에 있어요? 2번, 네, 공구함에 넣어둘게요. 3번, 이렇게 철근을 자르면 돼요? 4번, 그리고 용접봉도 가져오세요. 저기 가서 Khi cá so là đi ra đằng kia rồi. 철근 절단기 좀 Tăng cân tròn tan ki chôm là cái máy cắt điện. 가지고 와. 가지고 와. Đúng không? Cả là mang theo nhá. Cô là và, ô là đến, mang đến. Đi ra đằng kia mang cho tôi cái máy hàn, máy cắt điện đến đây. Đó, thì câu 1 là máy cắt điện có ở đâu? Câu 2 là vâng, tôi sẽ bỏ sẵn vào trong hòm công cụ ạ. Câu 3 là nếu cắt dây điện trong cái sắt thép như thế thì được chưa ạ? Và câu 4 là và bạn hãy mang cho tôi một chút quay hàn đến đây. Bạn hãy mang cho tôi quay hàn đến đây. Đi ra đằng kia mang cho tôi cái máy cắt điện đến đây. Cái máy cắt điện có đâu ạ?
Đáp án 1 nhé. 인천공항에 가려면 어떻게 가야 돼요? 1번, 저는 비행기를 타고 왔어요. 2번, 거기에서 짐을 붙일 수 있어요. 3번, 그럼 인천공항 근처에 내려주세요. 4번, 지하철을 타고 가다가 시청 앞에서 공항 버스를 타세요. 다시 들으십시오. 인천공항에 가려면 어떻게 가야 돼요? 1번, 저는 비행기를 타고 왔어요. 2번, 거기에서 짐을 붙일 수 있어요. 3번, 그럼 인천공항 근처에 내려주세요. 4번, 지하철을 타고 가다가 시청 앞에서 공항 버스를 타세요. 인천공항에 가려면 어떻게 Nếu muốn đi đến sân bay Incheon 가야 돼요? phải đi như thế nào? Câu 1 là tôi đến bằng máy bay. Câu 2 là có thể gửi hành lý ở kia. Câu 3 là vậy thì bạn hãy xuống gần sân bay Incheon. Và câu 4 là bạn lên tàu điện ngầm. Rồi sau đó lên xe. Rồi sau đó bạn lên tàu điện ngầm rồi là bạn đi lên xe buýt sân bay ở trước thị trình. Câu này chọn D nhé. Muốn đi đến sân bay Incheon thì đi như thế nào? Bạn đi tàu điện ngầm thì lên xe buýt sân bay ở trước ga thị chính, trước tòa thị chính. Và bạn 33번, 모두 4만 원입니다. 계산은 무엇으로 하시겠어요? 1번, 거스름돈 여기 있습니다. 2번, 신용카드로 계산할 수 있어요? 3번, 그럼 4만 원 계산해 드리겠습니다. 4번, 그럼 다른 것으로 바꿔 드릴까요? 다시 들으십시오. 모두 4만 원입니다. 계산은 무엇으로 하시겠어요? 1번, 거스름돈 여기 있습니다. 2번, 신용카드로 계산할 수 있어요? 3번, 그럼 4만 원 계산해 드리겠습니다. 4번, 그럼 다른 것으로 바꿔 드릴까요? 삼십삼 번 모두 4만 원입니다. tất cả là 4 bạn won. 계산은 무엇으로 하시겠어요? 계산은 무엇으로 하시겠어요? Tôi thanh toán bằng gì cho bạn ạ? Đó thì câu số 1 nhá. Đây là tiền trả lại nhé. Tiền trả lại đây ạ. Còn sự đầm tôi là tiền trả lại. Câu 2 là có thể thanh toán bằng thẻ không? Thanh toán thì có thể thanh toán bằng tiền mặt hoặc là thẻ đúng không? Tôi có thể tôi thanh toán bằng gì cho quý khách ạ? Thì quý khách hàng trả lời lại rằng là có thể thanh toán bằng thẻ không? Thẻ tín dụng không? Đáp án 2 nhé. Đúng ạ. Câu 3 là tôi sẽ thanh toán. Vậy thì tôi sẽ thanh toán 4 bạn won. Và câu 4 là vậy thì tôi sẽ đổi cho bạn sang cái khác nhé. Câu này chọn là đáp án 73번 모두 4만 원입니다. tất cả là 4 bạn won này. 계산은 무엇으로 하시겠어요? Thanh toán bằng gì?
Có thể thanh toán bằng thẻ tín dụng không? Plan B. 삼십사 번 근무하는 동안에 딴짓을 하면 어떻게 해? 1번, 심할서를 쓰도록 할 거예요. 2번, 성실하게 일한 결과라고 생각해요. 3번, 자리를 비울 때는 미리 말을 하세요. 4번, 앞으로 근무 시간에는 일에만 집중할게요. 다시 들으십시오. 근무하는 동안에 딴짓을 하면 어떻게 해? 1번, 심할서를 쓰도록 할 거예요. 2번, 성실하게 일한 결과라고 생각해요. 3번, 자리를 비울 때는 미리 말을 하세요. 4번, 앞으로 근무 시간에는 일에만 집중할게요. 삼십사 번 근무하는 동안에 Trong lúc làm việc, 딴짓을 하면 어떻게 해? trong lúc làm việc nếu làm việc linh tinh thì sao đây? Có một là tôi sẽ viết Simanso là cái bản kiểm điểm nhé. Câu 2 là tôi suy nghĩ rằng là kết quả làm việc một cách tôi nghĩ rằng là kết quả làm việc rất là thành thật chân thành ấy. Câu 3 là khi bỏ trống chỗ ngồi thì hãy báo trước. Và câu 4 là sau này trong thời gian làm việc tôi chỉ tập trung vào công việc thôi. 삼십사 번 Vậy nhé. D đấy, 근무하는 동안에 không làm việc. 딴짓을 하면 어떻게 해? À, nếu làm việc nếu làm suy nghĩ linh tinh đúng không? Nếu làm việc linh tinh thì sao? Thì câu này trả lời là sau này trong thời gian làm việc tôi sẽ tập trung vào công việc. D nhé. Câu 35. 35번, 노래방에 가봤어요? 1번. 네, 가고 싶어요. 2번. 네, 가본 적이 있어요. 3번. 아니요, 노래를 잘 불러요. 4번. 아니요, 피곤해서 안 갈래요. 다시 들으십시오. 노래방에 가봤어요? 1번. 네, 가고 싶어요. 2번. 네, 가본 적이 있어요. 3번. 아니요, 노래를 잘 불러요. 4번. 아니요, 피곤해서 안 갈래요. 삼십오 번 노래방에 가봤어요? 노래방에 가봤어요. Bạn đã từng thử đi vào quán hát chưa đúng không? Bạn đã từng thử đi hát chưa? Câu 1 D 가고 싶어요. Tôi muốn đi. Câu 2 là vâng. Tôi đã từng thử đi rồi. Câu 3 là chưa. Tôi hát rất hay. Và câu 4 là chưa. Vì mệt nên tôi định không đi. Bạn đã đi hát bao giờ chưa? Bảo là vâng, tôi đã từng đi rồi nhá. Đáp án B. Đúng rồi ạ. 36. 삼십육 번 영화가 몇 시에 시작해요? 7시 15분에 시작해요.
다시 들으십시오. 영화가 몇 시에 시작해요? 7시 Bộ phim bắt đầu lúc mấy giờ? Yến Copsi là 7 giờ. 15분에 시작해요. Tip Opun 15 phút nhá. 7 giờ 15 phút thì bắt đầu. Đáp án C 37. 삼십칠 번 이 운동화는 78,000원입니다. 다시 들으십시오. 이 운동화는 78,000원입니다. Shinman Panchon, Shinman là 7 vạn, Panchon là 8.000. Đáp án C nhá, 7 vạn 8.000. 38. 38번. 뚜안 씨, 토요일 저녁에 시간 있으면 우리 집에 식사하러 오세요. 좋아요. 그런데 무슨 일 있어요? 제가 며칠 전에 이사했잖아요. 그래서 집들이를 하려고 해요. 그래요. 토요일은 쉬는 날이니까 꼭 갈게요. 다시 들으십시오. 뚜안 씨, 토요일 저녁에 시간 있으면 우리 집에 식사하러 오세요. 좋아요. 그런데 무슨 일 있어요? 제가 며칠 전에 이사했잖아요. 그래서 집들이를 하려고 해요. 그래요. 토요일은 쉬는 날이니까 꼭 갈게요. 삼십팔 번. 뚜안 씨, 토요일 ơi, 저녁에 bà thứ 시간 bảy. 있으면 Và tối thứ bảy nếu có thời 우리 gian, 집에 식사하러 오세요. hãy đến nhà tôi ăn cơm đi. 좋아요. Được thôi. 그런데 무슨 일 있어요? Nhưng mà có chuyện gì vậy? 제가 며칠 전에 이사했잖아요. Mấy ngày trước đã chuyển nhà mà. 그래서 집들이를 하려고 해요. Vì vậy tôi định làm tiệc tân gia. 그래요. 토요일은 쉬는 날이니까 Thứ bảy là 꼭 ngày nghỉ. 갈게요. Nhất định tôi sẽ đi. Người phụ nữ thứ bảy sẽ làm gì? Câu 1 là sẽ chuyển nhà, sai nhé. Câu 2 là sẽ làm tiệc tân gia, đúng rồi. Câu 3 là sẽ đi để chơi nhà bạn, sai nhé. Câu 4 là sẽ nghỉ ở nhà. Chọn B nhá, sẽ đi làm tiệc tân gia. Sẽ làm tiệc tân gia ở nhà mình đấy. Câu 39. 삼십구 번 거기 119지요? 네, 무슨 일입니까? 공장에 불이 났어요. 빨리 와주세요. 주소를 말씀해 주시면 바로 출동하겠습니다. 다시 들으십시오. 거기 119지요? 네, 무슨 일입니까? 공장에 불이 났어요. 빨리 와주세요. 주소를 말씀해 주시면 바로 출동하겠습니다. Lý do người phụ nữ gọi điện thoại là gì? Để khai báo hỏa hoạn, đúng không? 삼십구 번 거기 119지요? Đó là 119 phải không? 네, 무슨 일입니까? Vâng, có chuyện gì vậy? 공장에 불이 났어요. Công xưởng đã hỏa hoạn 빨리 rồi. 와주세요. Nhanh chóng đến đi ạ. 주소를 말씀해 주시면 Nếu cô cho tôi biết địa chỉ, 바로 출동하겠습니다. tôi sẽ xuất phát ngay. Người phụ nữ lý do gọi điện thoại là để khai báo hỏa hoạn, đáp án 2. Câu 1 là để hỏi địa chỉ, câu 3 là để vì có trộm đi vào nhà, câu 4 là vì tai nạn giao thông.
40번, 운동할 때 신을 신발 좀 보여주세요. 이 운동화는 어떠세요? 요즘 아주 인기가 많은 신발인데요. 디자인은 마음에 드는데 흰색 말고 다른 색은 없어요? 이쪽에서 구경해 보세요. 그리고 마음에 들면 한번 신어 보세요. 빨간색이 마음에 드네요. 색도 멋있고 신발도 편하고요. 이걸로 계산해 주세요. 다시 들으십시오. 운동할 때 신을 신발 좀 보여주세요. 이 운동화는 어떠세요? 요즘 아주 인기가 많은 신발인데요. 디자인은 마음에 드는데 흰색 말고 다른 색은 없어요? 이쪽에서 구경해 보세요. 그리고 마음에 들면 한번 신어 보세요. 빨간색이 마음에 드네요. 색도 멋있고 신발도 편하고요. 이걸로 계산해 주세요. 사십 번 Câu giống là gì nhá? 운동할 때 신을 신발 좀 보여주세요. Cho tôi xem đôi giày để chơi thể thao. 이 운동화는 어떠세요? Đôi giày thể thao này thì sao 요즘 ạ? 아주 인기가 많은 신발인데요. Đây là đôi giày dạo này rất là được ưa chuộng. 디자인은 마음에 드는데 Đây là thiết kế nhá. Đây này, từ thiết kế này. Thiết kế thì tôi rất là ưng. 마음에 드는데 là tôi rất là ưng ý hài lòng. 흰색 말고 흰색 말고 là đừng có làm màu 다른 trắng. 색은 없어요? Không có màu khác à? 이쪽에서 구경해 보세요. Ở hướng này đi. 그리고 마음에 들면 한번 신어 Và nếu mà quý khách ưng ấy thì hãy thử xỏ vào một 보세요. lần. Quý khách nếu mà quý khách ưng ấy thì hãy xỏ thử nhé. 빨간색이 마음에 드네요. Tôi thích cái màu đỏ kia. 색도 멋있고 신발도 편하고요. Xỏ vào cũng rất là tiện. 이걸로 계산해 주세요. Tính tiền cho tôi cái đôi này. Ví dụ là gì có mua là cửa hàng này thì không có đôi giày mà phù hợp với người đàn ông, sai nhé. Câu 2 là người phụ nữ thì đã giới thiệu cái đôi giày màu đỏ cho người đàn ông, sai đúng không? Anh ấy tự nhìn thấy cái đôi giày màu đỏ và bảo là tôi ưng cái màu kia và lấy cho tôi. Câu 3 là người đàn ông thì suy nghĩ rằng cái thiết kế quan trọng hơn việc thuận tiện, sai nhé. Anh ấy vừa thích thiết kế đẹp, màu đẹp mà lại thích cái đôi giày thuận tiện đúng không? Thoải mái. Câu 4 là người đàn ông thì đã ưng ý đôi giày màu đỏ. Chính xác nhé, đáp án D.